Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hóng Lazada. Và trong video ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ anh em chúng ta sẽ làm một cái công cụ mà hỗ trợ cho những anh em dân điện tử chế cháo vọc vạch hay tọc mạch như mình. Ở đây thì mình có cái mỏ hàn này và một cái phụ gia mà khi chúng ta hàn, tất nhiên chúng ta cần mỏ hàn này, thiếc hàn này và một thứ hết sức quan trọng đó chính là cái nhựa thông này. Nhựa thông. Và trong video hôm nay thì mình sẽ chia sẻ anh em cách làm nhựa thông lỏng. Đó, một cái công cụ giúp hỗ trợ công việc hàn rất là tốt luôn. Ok. Rồi, sẽ rất nhiều anh em hỏi tại sao chúng ta có nhựa thông rồi thì tại sao cần phải nhựa thông lỏng để làm gì? Thực ra về cái công nghệ hàn xì này, cái hàn này gọi là hàn nhiệt này thì nó có rất nhiều các cái công cụ hỗ trợ chúng ta. Ở đây ngoài nhựa thông ra thì mình có cả cái gọi là cái trợ hàn bằng cái dung dịch lỏng như này. Cái này gọi là mỡ hàn nha anh em. Mỡ hàn. Nhưng mà mình dùng mỡ hàn rồi thì cũng tốt, nhưng mà mình thấy rằng nhựa thông lỏng nó cũng khá là quan trọng. Ví dụ nhá, khi anh em mà mình hàn cái dây điện như này thì chúng ta muốn cái đầu dây điện này này, cái đầu sợi đồng ở trên này, những cái đầu sợi đồng như này đây, ví dụ đầu sợi đồng như này thì nó bám thiếc. Đây, đầu sợi đồng như này. Thì muốn bám thiếc thì anh em thì thường sử dụng là như nào? Chúng ta sẽ dí cái đầu mỏ hàn nóng này, chúng ta dí vào nhựa thông này và khiến cái nhựa thông này nó chảy ra và chúng ta sẽ đặt cái dây điện vào đây. Đó. Dí cái dây điện đây, dí mỏ hàn vào đây, khiến cho cái nhựa thông cho nó chảy ra và nó cuốn lên cái sợi dây đồng này. Cái việc mà bôi cái nhựa thông lên cái dây đồng để làm gì? Thì chắc là nhiều anh em chúng ta học về hàn mạch điện tử chúng ta đã biết đúng không? Thực ra học về điện tử thì không ai dạy đâu, cái này hàn này toàn anh em tự học thôi. Thì khi mà chúng ta bôi một cái lớp nhựa thông lên này thì khi mà các bạn cuốn thiếc vào, chúng ta chỉ cần dí nóng cái này thì cái thiếc này nó sẽ tự ăn, nó sẽ chảy lên và nó sẽ bôi đều như này. Đó, láng bóng luôn. Đó. Đây mình làm thử cho anh em nhé. Ví dụ mình quấn cái phần dây này và một quấn cái dây đồng lên, cặp này nhá. Mình nói thực hành cho anh em. Nhưng mình ngày xưa lại không biết đâu. Đây, mình dùng mỏ hàn sung này nhá. Rồi, đây nha. Thì để ví dụ mình lấy cái dây đen này đi. Mình sẽ nhúng cái này vào phần này. Đấy, anh em thấy không ạ? Đấy, cái nhựa thông nó chảy ra không? Chúng ta bôi cái nhựa thông lên đây thì nó có tác dụng, và khi mà chúng ta dí cái mỏ hàn này vào đây chẳng hạn thì cái nhựa thông này nó sẽ là một chất dẫn giúp truyền nhiệt nhanh hơn, mà nó giúp cái thiếc hàn này nó bám lên sợi dây này. Đó. Đấy. Bây giờ thì chúng ta chỉ cần dí vào mỏ hàn thôi. Dí vào dây ấy, thì nó sẽ tự đấy, anh em này. Thì cái thiếc nó sẽ bám ở trên này đều luôn. Có bóng lên sợi dây. Em sẽ lấy thêm nhé. Đây này, thì các bạn chỉ cần bôi ít nhựa thiếc cái nhựa thông lên đây, chúng ta quét lên đây. Đấy. Thì thiếc nó sẽ bám ở trên này. Đó. Vậy thì tại sao lại xuất hiện nhựa thông lỏng? Nhựa thông lỏng thì nó cũng giống như là cái mỡ hàn này thôi. Thì khi mà chúng ta dùng nhựa thông lỏng thì chúng ta không phải mất công đoạn là chúng ta phải dí mỏ hàn vào trong cái này, dí mỏ hàn vào trong cái nhựa thông nóng này và đun nóng nhựa thông rồi chúng ta cho dây vào. Và nếu mà có cái nhựa thông lỏng thì các bạn chỉ cần nhỏ ở đây, sau đó thì các bạn xoẹt luôn thì nó rất nhanh, nó sẽ rất tiện với những cái mối hàn mà anh em muốn đắp vào. Ví dụ như cái sợi này thì nó thẳng như này, còn nếu mà những cái sợi dây đồng nó ở giữa như này, chúng ta hàn nối vào như này, hàn thành kiểu hình chữ T như này, thì việc mà dí mỏ hàn vào, ví dụ như là chúng ta hàn ở những cái đoạn dây trên cao chẳng hạn, hàn thấp, nếu mà đoạn ngắn như này thì anh em vẫn có thể để như này, nhưng mà nếu mà trên cao này thì chúng ta không thể nào đặt nhựa thông ở trên này hàn được, chúng ta bắt buộc chúng ta phải dùng nhựa thông lỏng. Đó chính là công dụng của nhựa thông lỏng, cũng như mình chia sẻ anh em về cái tác dụng của nhựa thông. Đó, nhựa thông là giúp để truyền nhiệt và giúp cái thiếc này nó bám được ở trên cái dây đồng chẳng hạn. Rồi, okay. Rồi, và tiếp theo câu hỏi mà rất nhiều người đặt ra là chúng ta làm nhựa thông lỏng như thế nào? Rất đơn giản thôi. Anh em chuẩn bị cho mình 2 nguyên liệu chính. Thứ nhất là nhựa thông. Nhựa thông này thì theo mình thì anh em sử dụng những cái nhựa thông mà bị vỡ như này, mình tái sử dụng là những cái nhựa thông vỡ những cục như này. Cái này vỡ rất nhiều anh em. Đây này, cái nhựa thông này thì họ bán thành gọi là một hộp như này, nó rất là tiện. Nhưng mà thường như ngày xưa mình làm ấy, mình hay bôi nhựa thông ra cái mặt cái mỏ, cái gọi là cái gì nhỉ, cái cố định mỏ hàn như này. Cái này mình chế, mình bôi luôn đây, mình chấm cho nhanh. Đó. Còn đây nhớ các bạn chuẩn bị cho mình nhựa thông như này. Thứ hai là chúng ta chuẩn bị xăng thơm.
Nếu anh em không có xăng thơm thì mình có thể sử dụng luôn xăng Gripo. Xăng Gripo thì nó cũng rẻ thôi. Cái này mình mua có 20.000 một hộp như này. Còn ngoài thì bán như 10.000 một chai ấy. Đây mình chơi luôn xăng Gripo nhá. Tại mình sử dụng ít thôi. Và chúng ta sẽ kiếm một cái lọ đựng. Theo mình thì tốt nhất là anh em nên sử dụng những cái lọ thủy tinh. Đó, lọ thủy tinh. Hoặc là lọ bằng những cái này lọ bằng sắt này, lọ thủy tinh như này. Thì nó sẽ giúp là cái xăng này, khi mà nhựa thông chúng ta lỏng ấy, chúng ta ít bị biến chất hơn. Tại vì nếu mà chúng ta để những cái lọ nhựa này thì một phần cái nhựa nó sẽ tan vào trong này. Đó, nó sẽ có thêm là cái độc hại hơn. Nhưng ở đây thì mình có một cái lọ Viagra, cái thuốc Viagra. Cái thuốc này thì anh em nam giới chắc biết. Cái thuốc này mình nhặt được rồi, một cái lọ như này. Nó bằng thủy tinh nha anh em. Đó. Đấy, mình dùng lọ này thì cũng được thôi. Nhưng ở đây thì mình sẽ phải dùng lọ nhựa. Tại vì lọ nhựa chúng ta mới nhỏ được. Rồi, đây là mình sử dụng cái lọ thuốc nhỏ mắt thôi nhá. Mình sẽ làm một lọ như này, ít ít như này. Chúng ta rửa sạch cái phần nước muối ở trong này. Phải rửa sạch nhá. Ở đây thì mình đã rửa qua rồi. Bây giờ chúng ta sẽ tháo này ra. Và mình lau khô cái mặt này đi. Anh em phải lau khô nhá. Không có nước ở trong này nó sẽ hòa với xăng, nó sẽ làm hỏng cái nhựa thông này đấy. Đó này, tại vì trong này nó là nước muối. Đây, mình bẻ cái bông như này, mình sẽ lau được hết tất cả các mặt ở trong này. Rồi, sau khi các bạn lau khô như này, rồi chúng ta sẽ tiến hành là cho nhựa thông vào đây. Cái này nếu mà các bạn không đập dập ra, chúng ta cũng không thể nhét được vào trong cái này. Rồi, để đập nhựa thông thì các bạn cho vào cái này, một tờ giấy như này. Bạn gấp lại cho mình thành như này. Đấy, mình dùng cục nào, ví dụ mình chắc mình dùng cục này đi. Đây, cục này. Rồi, gập lại này. Và chúng ta lấy tô vít đập. Mình kiểm tra lại này. Đấy, nó tan thành bột như này rồi. Thì anh em đổ vào đây. Đây, được một tí rồi, cha mình sẽ lấy cục to này. Đập cục to này, đó. Gấp vuông lại. Đó, đập. Rồi, cha mình sẽ cho thêm vì nó hơi ít anh ạ. Nhận cái màu nó có những cái nhỏ nhỏ này mình có thể cho trực tiếp vào nhá. Những cái màu nhỏ nhỏ như này. Trừ khi nó to quá thì ra phải đập thôi. Nó giòn nó dễ vỡ mà. Rất là cứng đây. Rồi, đây là mình đã cho gần đầy một lọ rồi đây. Đấy, họ tan ra hết trong này. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành là đổ xăng nhé. Ở đây thì mình sẽ dùng xăng của Tipo này. Đó, mình có thể mua các cửa chất đốt, mình mua lại xăng thơm nhá. Còn cùng bất đắc dĩ thì mình có thể đổ cái xăng gọi là xăng gì nhỉ? Cái xăng xe máy cũng được. Đây, mình nhỏ vào đây. Đây, cái này nó có cái đầu châm như này. Đấy. Đây nó có cái đầu châm này.
Này nó có cái đầu châm mình rất là thích dùng cái loại này. Tùy theo mục đích của anh em muốn đậm đặc như nào nhá. Cho mình sẽ để đầy được một lọ này luôn. Đấy. Dùng xong chúng ta gập cái này lại. Rồi. Cái phần này mình sẽ để nắp vào nhá. Để lắp và lắc. Đấy. Thì cái nhựa thông này nó sẽ tan ra ngoài. Nó sẽ ra một dung dịch màu vàng. Cái xăng này khi mà anh em đốt nóng thì nó sẽ bay hơi nhanh nhá. Thì nó sẽ chỉ còn lại nhựa thông thôi. Đây. Rồi, sẽ có một câu hỏi đặt ra là tại sao chúng ta phải dùng xăng thơm mà không dùng xăng thường. Thực ra về dùng xăng thường hay là dầu ma rút, dầu diesel thì cũng được thôi. Nhưng mà cái mùi khi mà anh em hàn đây này. Đó. Thì nếu mà dùng xăng thơm thì hầu như là xăng này nó không có mùi gì. Và sử dụng thì nó sẽ rất là dễ chịu. Chứ anh em sử dụng một cái xăng A95, A92 khi chúng ta đốt lên mùi nó rất là khét, ngửi nhiều khi buồn nôn. Nhưng tốt nhất là chúng ta sử dụng những cái xăng thơm này, nó cũng rẻ mà. Những mua hộp này có cũng 19.000 một hộp thôi, dùng cũng bét xề nhẹ luôn. Vừa có thể đổ cho cái Zippo như này. Đây, đổ cái Zippo này nha. Đó. Đấy. Và thường chúng ta để khoảng 1 ngày thì cái nhựa thông này nó sẽ tan hết và mình có thể sử dụng cái chai này bình thường nhé. Rồi, mình để khoảng mấy tiếng đồng hồ để cho anh em xem này, cái phần nhựa thông lỏng. Đó. Thì nó sẽ có màu trong như này. Rồi. Nó sẽ có màu trong như này. Ở dưới này thì nó có cái cặn cặn này. Đó. Như cặn này. Rồi, mình lắc đều lên này. Thực ra là chúng ta chỉ cần lấy cái phần nước thôi. Còn cái phần cặn này chúng ta cũng không dùng nữa nhé. Rồi. Đấy. Nó sẽ đục như này. Đến lúc chúng ta sẽ lắng lại này thì nước nó sẽ có màu trong, hơi nâu nâu và màu nâu đậm. Rồi. Bây giờ thì trước khi sử dụng thì một cái lưu ý là đây. Như mình là mình hay làm như này. Đây anh em xem này. Mình rất hay dán nhãn như này. Đó. Dán nhãn như này để phòng nhà mình có trẻ con ấy. Thì trẻ con mấy đứa nó hay nghịch lắm. Đó. Nó không biết nó lại uống, nó nhỏ mắt các kiểu thì rất là nguy hiểm. Nên là bắt buộc anh em phải dán như này. Mình cắt thêm tí nữa. Đó. Thì các bạn làm những gì, những cái dung dịch hóa chất gì, đóng những chai lọ như này thì tốt nhất là các bạn nên làm cái nốt này cho mọi người biết. Đó, như này. Đấy. Ok, bây giờ mình sẽ hàn thử cho anh em xem là cái nhựa thông lỏng mình làm thì nó sẽ như thế nào nhá. Đây, mình vẫn sẽ dùng cái dây, lúc ấy là mình hàn cái dây màu đen đúng không? Bây giờ mình sẽ hàn cái dây màu đỏ. Rồi, thử xem. Tương tự như cái nhựa thông đặc này thì mình dùng cái nhựa thông lỏng này thì mình cũng dùng cái gì thôi. Bạn chỉ cần nhỏ một ít lên đây. Mình lắc đều lên này. Mở nắp này. Nhỏ một ít lên cái này. Đó, mình bôi lên như này. Đó, nó rất là tiện. Rồi, tiếp theo là chúng ta sẽ đắp thiếc lên cái này. Thứ hai thì các bạn cũng là đắp thiếc lên thôi. Rồi, giờ mình sẽ vuốt lên cái. Rồi. Đây, nhựa thông nó dính này. Nó mờ đúng không? Đây. Đây, nó dính như này. Cái thiếc mình hàn sử dụng đây là cái thiếc không phải là thiếc ngon nhá. Nó là thiếc khá nhiều chì luôn. Đấy. Này, anh em thấy này, thiếc nó bám rất là chắc luôn này. Dùng cái lựa thông nhỏng này thì dùng ngon hơn cả cái lựa thông đặc nhá. Anh em đã từng dùng lựa thông lỏng rồi
thì sẽ thấy rất là thích này. Đấy, nó bám chắc như này. Đấy, nó bám rất chắc nhá. Có cái đầu đen lúc ấy là mình dùng cái nhựa thông khô này, mình thấy cái nhựa thông lỏng này nó dính tốt hơn, đó, chắc hơn, đấy, bám tiếp hơn. Còn cái này thì nó dính ấy. Nhưng mà cái này mình dùng dễ hơn đấy, chứ còn chỉ cần chấm một tí thôi là dùng. Một cái tuyết này mình nghĩ là dùng chắc phải mấy năm mới hết. Đó, hoặc là chúng ta tiện những cái mối hàn dây điện nối như này, đó, chỉ chạy trong cái điều kiện cao thì mình cần diệt nhỏ này vào mình hàn được. Rồi, như vậy trong video ngày hôm nay thì mình chia sẻ anh em về cái việc mà sử dụng nhựa thông lỏng, cách làm cũng như là những cái lưu ý khi mà mình làm cái này. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay thì các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Ok, xin chào và gặp lại nhé.